Này Hiền đâu rồi? Hiền bơi ra với chị Ngân đi. À Hiền, Hiền bơi vào chị Ngân nào, bơi vào chị Ngân để bác quay nào nhà con. Đây là con cá ngựa sợ nước. Kim Huy Xuân là cá ngựa sợ nước này. Cá ngựa chị bơi trên cạn. Hiền đâu rồi? Đứng để quay nhé.